Mới đây, NASA đã tổ chức họp báo để thông báo với toàn thế giới. Họ nói rằng đã tìm thấy dấu hiệu mạnh mẽ nhất từ trước đến nay về sự tồn tại của sự sống ngoài trái đất trên sao Hỏa. Chúng ta hãy nghe xem buổi họp báo nói gì. NASA's Perseverance rover found a leopard-spotted rock at Mars, and so they've done the analysis on these leopard spots, and we think they are potentially made by some sort of ancient life. It's a signature. It's a sort of leftover sign. It's not life itself. It could certainly, as we say, be made by ancient life. And this is the kind of signature that we would see that was made by something biological. Nói thế này nhé, độ chấn động lần này tuyệt đối không thua kém gì phát hiện dấu hiệu sự sống trên hành tinh K218b cách 124 năm ánh sáng, vì sao Hỏa ở gần hơn nhiều. Vậy rốt cuộc lần này, NASA đã phát hiện điều gì mà phải mở họp báo để công bố? Tiếp theo, chúng ta hãy cùng phân tích xem dấu hiệu sự sống trên sao Hỏa của NASA thực sự là gì. Trước hết, lần này không phải là sự suy diễn vô căn cứ của truyền thông, cũng không phải là nhà khoa học lỡ lời, mà nó nằm trong một báo cáo nghiên cứu nghiêm ngặt đã qua phản biện khoa học. Nhóm các nhà khoa học hàng đầu đã viết với giọng điệu vô cùng quả quyết. Chúng tôi đã dùng hết tất cả các cách giải thích phi sinh học mà mình biết. Nếu không phải là sự sống, thì những phát hiện này hoàn toàn không thể lý giải. Câu nói này có sức nặng chẳng khác nào trong một phiên tòa. Khi một vị thẩm phán thận trọng nhất gõ búa, tuyên bố loại bỏ mọi khả năng bất hợp lý, những gì còn lại, cho dù khó tin đến đâu, thì chắc chắn là sự thật. Vậy lần này NASA đã thực sự chốt hạ sự sống ngoài trái đất rồi sao? Đừng vội, hãy hít thở thật sâu đã. Bởi vì trong hành trình tìm kiếm sự sống ở sao Hỏa, NASA đã chơi trò sói đến rồi ít nhất 3 lần. Mỗi lần đều khiến cả thế giới phát cuồng. Nhưng rồi, cũng chính mỗi lần đó lại khiến hy vọng của cả thế giới rơi xuống tận đáy. Vậy lần này là sự thật cuối cùng của nhiều thế kỷ, hay chỉ là một trong những ảo giác tinh vi nhất trong lịch sử khoa học? Hôm nay, chúng ta hãy cùng đến hiện trường trên sao Hỏa xem rốt cuộc chuyện này là thế nào. Trước hết, chúng ta hãy xem báo cáo khảo sát hiện trường vụ án. Địa điểm, hố va chạm Jezero trên sao Hỏa. Nơi này không phải được chọn một cách tùy tiện, mà nó đã được NASA cân nhắc nhiều năm, chọn lọc kỹ từ hàng chục ứng viên. Tại sao lại chọn nơi này? Bởi vì cách đây hàng tỷ năm, nơi đây từng là một hồ nước trù phú. Một con sông uốn lượn từ xa chảy về đây, đổ vào vùng này, tạo thành một đồng bằng phù sa khổng lồ. Có nước, có trầm tích, có vật chất từ nhiều nguồn khác nhau. Nếu trên sao Hỏa từng có sự sống, thì đây chính là nơi có khả năng cao nhất để điều đó xuất hiện. Nhân chứng đầu tiên là tàu thăm dò Perseverance. Ngay tại đáy hồ cổ này đã phát hiện ra thứ khiến mọi nhà khoa học trên trái đất mất ngủ. Tại vị trí gọi là hẻm Sapphire, nó đã thu thập các mẫu đá và phát hiện một tổ hợp khoáng vật cực kỳ đặc biệt. Mấu chốt ở đây không phải là tìm thấy một hai khoáng vật khả nghi, mà là phát hiện hai loại khoáng vật vốn không nên xuất hiện gần nhau như vậy. Các khoáng vật dầu sắt phosphide và các khoáng vật dầu sắt sulfide lại tồn tại cùng nhau một cách chặt chẽ ở thang vi mô. Đây mới chính là lõi của vụ án. Giống như ở hiện trường một vụ án mạng, ta không chỉ tìm thấy hung khí mà còn thấy ngay dấu vân tay của một nghi phạm cụ thể trên đó. Mối liên kết không gian kiểu này mới là bằng chứng mạnh nhất. Trên trái đất, mối quan hệ thân mật như vậy gần như là dấu hiệu của hoạt động vi sinh vật. Một số vi sinh vật cổ đại hành xử như một pin sinh học tí hon, tận dụng sự chênh lệch năng lượng hóa học giữa vật chất hữu cơ và các hợp chất sunfat trong môi trường để thu năng lượng. Quá trình này, các nhà khoa học gọi là chu trình oxy hóa khử. Nói đơn giản thì đó là việc vi sinh vật đang ăn khoáng chất và chất thải chúng thải ra sau khi ăn xong chính là hai loại khoáng chất nằm sát cạnh nhau, sắt phosphide và sắt sulfide. Bây giờ mới đến phần hấp dẫn nhất. Trong quá trình điều tra, các nhà khoa học đã sử dụng một phương pháp suy luận cực kỳ chặt chẽ. Đó là giả thuyết không. Nghĩa là gì? Tức là họ tự đặt mình vào vai trò luật sư bào chữa, ra sức biện hộ cho nghi phạm phi sự sống. Công việc của họ không phải là chứng minh ở đây có sự sống, mà ngược lại, tìm mọi cách để chứng minh rằng tất cả những điều này có thể xảy ra mà không cần đến sự sống. Họ đã đưa ra tất cả các mô hình địa chất và hóa học thuần túy mà chúng ta biết. Liệu có thể là do hoạt động nhiệt của núi lửa không? Liệu có thể là kết quả của quá trình phản ứng lâu dài giữa nước ngầm và đá không? Liệu có thể là sự thay đổi hóa học, tức thì do sét đánh hoặc thiên thạch va chạm không? Kết quả là tất cả đều thất bại.
bởi vì mọi giả thuyết phi sinh học đều đòi hỏi những điều kiện cực kỳ khắc nghiệt. Ví dụ như phải duy trì nhiệt độ trên 150 độ C, hoặc một môi trường axit mạnh ngang với giấm ăn, hoặc nếu theo định luật hóa học thì phản ứng này sẽ diễn ra vô cùng chậm chạp. Trong cả niên đại địa chất của sao Hỏa cũng khó mà hình thành được tổ hợp khoáng chất tập trung như thế. Nhưng cuộc khảo sát toàn diện của Perseverance với các tảng đá xung quanh cho thấy nơi đây chưa từng trải qua bất kỳ sự nung nóng hay axit mạnh nào. Trong suốt hành trình, khu vực này vốn chỉ là một vùng nhiệt độ bình thường. Điều này chẳng khác nào luật sư bào chữa đưa ra tất cả chứng cứ ngoại phạm, nhưng rồi lại bị thẩm phán bác bỏ từng cái một. Vậy thì câu hỏi đặt ra là, rốt cuộc là ai đã để lại chuỗi dấu chân hóa học không thể giải thích bằng địa chất học đã biết trên sao Hỏa cổ đại? Manh mối này có tính định hướng quá rõ ràng. Nhưng trước khi tuyên bố chứng cứ sắt đá, phải xem lại những hồ sơ cũ trong lịch sử, không thể chỉ nghe gió thổi mà cho là mưa rơi. Vì thế lần này giới khoa học vô cùng thận trọng, bởi trước đây đã quá nhiều lần bị hố mà lần nào cũng bị một cách rầm rộ. Lần đầu tiên là vụ kênh đào, thế kỷ 19. Khi đó, nhà thiên văn học người Ý Schiaparelli quan sát sao Hỏa và thấy một số đường mà ông gọi là canali, tức là rãnh nước. Từ này lại bị hiểu nhầm thành canals, tức là kênh đào. Điều này ngay lập tức châm ngòi cho trí tưởng tượng của công chúng. Nhà thiên văn học Lowell thì tin chắc đó là một nền văn minh cổ đại đang hấp hối, đã xây dựng hệ thống tưới tiêu để dẫn nước từ băng tan ở cực về. Đằng sau sự tưởng tượng này thực ra là tinh thần của thời đại, nhân loại đang xây kênh đào Suez và kênh đào Panama. Chúng ta đương nhiên nghĩ rằng một nền văn minh tiên tiến hơn cũng sẽ làm điều tương tự. Kết quả là sau này các kính thiên văn mạnh hơn đã chứng minh đó chỉ là sự nhiễu loạn khí quyển cùng với ảo giác thị giác khi mắt người cố nhận dạng hình ảnh mờ nhòe. Lần thứ hai là thí nghiệm Viking vào thập niên 1970. Đây là lần con người có cuộc tiếp xúc gần gũi đầu tiên với sao Hỏa. 2 tàu đổ bộ Viking mang theo phòng thí nghiệm sinh hóa tinh vi. Trong đó có một thí nghiệm cực kỳ khéo léo gọi là giải phóng có gắn nhãn. Người ta cho đất sao Hỏa ăn một dung dịch dinh dưỡng có chứa chất phóng xạ, rồi quan sát xem có thứ gì ăn nó và thở ra khí có phóng xạ hay không. Kết quả khiến cả trung tâm điều khiển NASA vỡ òa sung sướng. Đường biểu diễn dữ liệu tăng vọt, hoàn toàn trùng khớp với đặc trưng của quá trình trao đổi chất ở vi sinh vật, nhưng niềm vui này nhanh chóng bị dội một gáo nước lạnh. Khi một thiết bị quan trọng khác được kích hoạt, nó lại không tìm thấy bất kỳ nền tảng nào của sự sống trong đất, tức là không có phân tử hữu cơ. Chuyện này chẳng khác nào bạn nghe thấy tiếng nhai trong bếp, nhưng khi lao vào xem thì chẳng thấy ai, thậm chí không có lấy một mẩu thức ăn vụn. Mâu thuẫn này đã khiến các nhà khoa học đau đầu hàng chục năm. Mãi đến sau này chúng ta mới phát hiện ra trong đất sao Hỏa có chứa rất nhiều perchlorate, một chất oxy hóa mạnh. Khi chất hóa học này gặp dung dịch dinh dưỡng, nó tự phản ứng và giải phóng ra khí, tạo nên một màn biểu diễn hóa học giống y như thật. Lần thứ ba cũng là lần nổi tiếng nhất, vụ thiên thạch ALH84001. Sự việc này thậm chí còn khiến Nhà Trắng phải chú ý. Năm 1996, Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là Bill Clinton đã trực tiếp đứng ra, tuyên bố trước toàn thế giới rằng trong một khối thiên thạch từ sao Hỏa rơi xuống Nam Cực đã tìm thấy dấu hiệu có thể là sự sống cổ đại. Có 4 bằng chứng được đưa ra: các cấu trúc nhỏ giống hóa thạch vi khuẩn, những hạt cầu carbonat đặc trưng, các phân tử hữu cơ phức tạp và cả tinh thể magnetit vốn thường do vi khuẩn tạo ra. Mỗi bằng chứng đều tưởng chừng như bằng chứng thép. Nhưng suốt nhiều năm sau đó, các nhà khoa học khắp thế giới lần lượt bác bỏ từng chứng cứ một. Cấu trúc nhỏ giống vi khuẩn ấy còn bé hơn vi khuẩn nhỏ nhất trên trái đất hàng trăm lần, hoàn toàn không thể chứa các thành phần cơ bản của sự sống. Các phân tử hữu cơ phức tạp thì bị chứng minh là sản phẩm ô nhiễm khi thiên thạch rơi xuống Nam Cực. Còn những cấu trúc nhỏ như vi khuẩn và tinh thể magnetit then chốt kia thì về sau các nhà khoa học khác đã tái tạo y hệt trong phòng thí nghiệm bằng những phản ứng hóa học vô cơ hoàn toàn, không hề liên quan gì đến sự sống. Quá trình này gọi là phản ứng serpentinization. Bạn thấy đấy, vũ trụ đã liên tục dùng những phản ứng hóa học tự nhiên kỳ diệu trên trái đất để tạo ra cho chúng ta những ảo giác về sự sống giống thật nhất. Vậy nên, với phát hiện mới của Perseverance gần đây, ta cảnh giác 10.000% cũng phải. Những dấu chân hóa học trước mắt này có phải chỉ là một màn mô phỏng hóa học tinh vi hơn mà chúng ta chưa từng thấy? Hay nói cách khác, bằng chứng lần này thực sự đáng tin cậy đến mức nào? Mấu chốt nằm ở sự phức tạp và tính không thể thay thế của bằng chứng. Cái cấu trúc nhỏ như vi khuẩn trong thiên thạch trước đây chỉ là một hình dạng tĩnh. Thực tế đã chứng minh,
tự nhiên rất giỏi tạo ra những hình thù đánh lừa mắt người. Nhưng lần này, Perseverance phát hiện một dạng mô hình sắp xếp hóa học phức tạp, đó là dấu vết của một quá trình động. Nó không chỉ có sản phẩm mà còn cả môi trường phản ứng. Hai yếu tố này trùng khớp chặt chẽ và đã loại trừ mọi phương thức phi sinh học mà chúng ta biết. Nhưng còn một điểm then chốt khác khiến phát hiện này càng thêm uy tín, đó chính là sự thay đổi về mốc thời gian. Theo báo cáo của NASA, những tảng đá chứa dấu chân hóa học này là một trong những trầm tích trẻ nhất mà Perseverance từng phân tích. Điều đó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là khoảng thời gian sao Hỏa có thể có môi trường thích hợp cho sự sống, còn kéo dài lâu hơn nhiều so với dự đoán táo bạo nhất trước đây của chúng ta. Trước kia, chúng ta cho rằng thời kỳ hoàng kim của sao Hỏa đã kết thúc từ rất sớm. Nhưng phát hiện này gợi ý rằng, ngay cả khi môi trường sao Hỏa đã bắt đầu xấu đi, vẫn có thể tồn tại những nơi trú ẩn cho sự sống. Điều này không chỉ là tìm thấy bằng chứng sự sống, mà còn kéo dài thêm đường thời gian mà sự sống có thể tồn tại. Tuy nhiên, cho dù chuỗi bằng chứng này mạnh mẽ đến đâu, các nhà khoa học vẫn giữ sự điềm tĩnh tuyệt đối. Đúng như nhà khoa học Katie Stark Morgan trong dự án Perseverance đã nói trong báo cáo chính thức, đối với những hiện tượng mà chúng ta thấy trong các mẫu đá này, khả năng giải thích bằng quá trình phi sinh học là rất nhỏ, nhưng chúng ta vẫn chưa thể hoàn toàn loại trừ chúng. Câu nói này chính là hiện thân rõ nhất của tinh thần khoa học. Chúng ta đã khoanh vùng nghi phạm đến một người. Tất cả bằng chứng gián tiếp đều chỉ vào hắn, nhưng chừng nào hắn còn chưa tự thú, chúng ta vẫn chưa thể kết án với độ chắc chắn 100%. Vậy, ai mới có thể đưa ra phán quyết cuối cùng cho vụ án thế kỷ này? Câu trả lời chỉ có một, và cũng là câu trả lời duy nhất, đó là mang đá về trái đất. Đây chính là mục tiêu tối thượng của sứ mệnh đưa mẫu vật từ sao Hỏa về, một dự án tốn kém và cực kỳ phức tạp về kỹ thuật. Họ sẽ phóng một tàu đổ bộ mới lên sao Hỏa, thả xuống một robot chuyên đi thu thập. Robot này sẽ chạy khắp nơi, đến các điểm Perseverance để lại mẫu, thu gom những ống hợp kim titan đã được niêm phong cẩn thận, rồi đưa chúng lên một quả tên lửa nhỏ, phóng thẳng từ bề mặt sao Hỏa lên không gian, đi vào quỹ đạo sao Hỏa. Trên quỹ đạo sẽ có một con tàu khác chờ sẵn, nó sẽ bắt lấy khoang chứa mẫu vật này, sau đó kích hoạt động cơ, mất vài tháng bay trở lại trái đất. Nhưng kế hoạch vĩ đại này đang đối mặt với việc cắt giảm ngân sách và thách thức công nghệ, e rằng nó sẽ bị trì hoãn vô thời hạn, thậm chí là bị hủy bỏ. Điều đó có nghĩa là những hòn đá có thể cất giữ câu trả lời tối hậu của vũ trụ, cũng là báu vật khoa học lớn nhất lịch sử nhân loại, có lẽ sẽ phải nằm cô độc trên sao Hỏa, phủ bụi hàng chục năm, thậm chí lâu hơn nữa. Đây chắc chắn là một trong những tiếc nuối lớn nhất của khoa học hiện đại. Nhưng điều đó không ngăn cản chúng ta thử một cuộc thí nghiệm trong tư duy. Nếu một ngày nào đó, chúng ta thực sự mang được mẫu về và cuối cùng xác nhận rằng trên sao Hỏa từng tồn tại sự sống, dù chỉ là những vi sinh vật cổ xưa sơ khai nhất, thì điều đó có ý nghĩa gì? Trước hết, nó sẽ chứng minh dứt khoát rằng sự sống có thể là quy luật phổ biến trong vũ trụ. Ngay trong hệ mặt trời heo hút này đã có tới 2 hành tinh độc lập hoặc không độc lập sản sinh ra sự sống. Nhìn rộng ra ngân hà với hàng trăm tỷ ngôi sao và vũ trụ với hàng nghìn tỷ thiên hà, xác suất tồn tại sự sống sẽ từ một con số gần như bằng không nhảy vọt thành một thực tế mà chúng ta buộc phải nghiêm túc đối mặt. Thứ hai, một giả thuyết cổ xưa gọi là thuyết phôi sinh sẽ nhận được sự ủng hộ to lớn, rằng sự sống có thể giống như hạt bổ công anh, lan truyền giữa các hành tinh thông qua những mảnh thiên thạch. Điều này thậm chí còn gợi ra 2 khả năng gây kinh ngạc. Hoặc chúng ta là hậu duệ của người sao Hỏa, nghĩa là hạt giống sự sống trái đất đến từ sao Hỏa, hoặc ngược lại là trái đất từng gieo mầm cho sao Hỏa. Dù theo cách nào, thì điều đó cũng chứng minh sự sống kiên cường hơn chúng ta từng tưởng tượng rất nhiều. Nhưng vấn đề khiến người ta lạnh sống lưng nhất chính là thuyết bộ lọc lớn. Học thuyết này cho rằng, từ một hành tinh chết cho đến khi trở thành nền văn minh liên hành tinh, tồn tại hàng loạt rào cản gần như không thể vượt qua. Đó chính là những bộ lọc. Nếu sự sống đơn giản ở cấp độ vi sinh vật phổ biến trong vũ trụ và giả sử phát hiện trên sao Hỏa sẽ chứng minh điều đó, vậy thì tại sao cho đến nay chúng ta chưa từng thấy bất kỳ nền văn minh phức tạp hay thông minh nào? Tại sao bầu trời đêm của chúng ta vẫn yên ắng đến vậy? Điều này ngụ ý rằng bộ lọc lớn khắc nghiệt nhất có lẽ không nằm ở trước khi chúng ta xuất hiện, ví dụ như bước chuyển từ vô cơ sang hữu cơ, mà lại nằm trong tương lai của chúng ta. Phải chăng mọi nền văn minh khi phát triển đến một mức độ nhất định đều sẽ vì tự nhiên hoặc nhân tạo, thậm chí là những thảm họa vượt ngoài trí tưởng tượng mà tự hủy diệt? Khám phá dấu vết sự sống trên sao Hỏa giống như phát hiện hàng loạt dấu chân trẻ sơ sinh trên một con đường tối tăm.
nhưng phía trước lại không hề có dấu vết của người trưởng thành nào. Điều đó gợi ra một ám chỉ rùng rợn. Đâu đó trên con đường này tồn tại một vực thẳm mà tất cả đều rơi vào. Câu hỏi này có thể lập tức kéo nhân loại từ niềm vui khi tìm thấy đồng loại sang nỗi sợ hãi sâu sắc về chính vận mệnh của mình. Vậy nên, bạn thấy đấy, phát hiện lần này của NASA không phải là dấu chấm hết cho một câu trả lời, mà là một sự khởi đầu mới to lớn và phức tạp hơn nhiều. Nó không phải là một dấu chấm, mà là một dấu hỏi khổng lồ, kéo theo vô số dấu chấm than phía sau. Nó đưa chúng ta tiến gần hơn bao giờ hết đến câu hỏi tối thượng của nhân loại: chúng ta có cô đơn trong vũ trụ hay không? Bản chất của khám phá khoa học chính là như vậy. Nó không phải là tìm kiếm một câu trả lời chắc chắn trong bóng tối, mà là thắp sáng một ngọn đèn, soi rọi một góc nhỏ, rồi nhận ra rằng ngoài góc ấy là một không gian bao la và sâu thẳm hơn nữa. Đưa ra những giả thuyết táo bạo, thẩm định một cách thận trọng, học hỏi từ từng sai lầm và ảo tưởng, và kiên định bước tiếp trong màn sương mù dày đặc. Chính quá trình tìm kiếm sự thật ấy là câu chuyện hùng tráng nhất và cuốn hút nhất mà trí tuệ con người có thể kể. Vậy còn bạn có tin lần này là thật không? Hay lại là một sự hiểu lầm đầy phấn khích ở tầm cao mới? Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé! Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé!